Ở Việt Nam mọi người hay nghĩ là nợ là xấu đúng không? Kể từ khi mà mình sang Canada học về tài chính đầu tư thì mình nhận thấy là nợ không phải lúc nào cũng xấu. Nếu như các bạn sử dụng nợ một cách thông minh thì nó sẽ giúp các bạn tiết kiệm được nhiều tiền hơn cũng như là tăng khả năng đầu tư của bạn. Trong video này, mình sẽ so sánh sự khác nhau giữa nợ xấu và nợ tốt và sẽ giúp các bạn biết khi nào nên vay và khi nào nên nói không. Hãy cùng tìm hiểu nhé! Nợ tốt là những khoản vay mà giúp chúng ta tăng giá trị dòng trong dài hạn cũng như là giúp chúng ta nâng cao thu nhập. Sau đây là một vài những ví dụ về nợ tốt. Đầu tiên là nợ thẻ tín dụng với điều kiện là các bạn phải thanh toán đúng hạn. Khi mà các bạn sử dụng thẻ tín dụng, ngân hàng hoặc bên công ty tài chính sẽ đưa ra cho các bạn rất nhiều ưu đãi. Ví dụ như các bạn được tích điểm này, hoàn tiền 1 đến 2% trên tổng số tiền mà các bạn chi tiêu. Chỉ khi mà các bạn sử dụng thẻ tín dụng các bạn mới có được những quyền lợi đó. Còn nếu như các bạn sử dụng tiền mặt hay là chuyển khoản thì các bạn không thể sử dụng những quyền lợi đó. Việc sử dụng thẻ tín dụng sẽ có lợi ích rất lớn khi mà các bạn chỉ sử dụng chúng để mua những thứ mà các bạn có khả năng chi trả. Thứ hai là các bạn vay mua nhà để ở. Mua nhà là một trong những quyết định rất là lớn trong cuộc đời của mỗi người. Để mà có thể tiết kiệm được tiền mặt để mua được nhà thì sẽ mất thời gian rất là lâu. Tuy nhiên, nếu mà các bạn có thu nhập ổn định thì việc vay tiền để mua nhà không phải là một việc xấu. Vì đó là một khoản vay thế chấp thì ngân hàng sẽ cho các bạn vay 80% giá trị của căn nhà. Đối với ngân hàng đó là một khoản vay ít rủi ro. Vì thế mà lãi suất của nó thường thấp. Vì lãi suất thấp, thay vì việc mình trả hết bằng tiền mặt, mình có thể vay ngân hàng thế chấp và sử dụng cái số tiền mặt còn lại đi đầu tư lấy lợi nhuận cao hơn. Đó là một cách mà giúp các bạn có thể tăng khả năng đầu tư của mình. Hơn nữa là giá trị căn nhà thường tăng theo thời gian tùy vào vị trí. Thì đối với mình đó là tác dụng kép của việc mình vay ngân hàng để mua nhà, giúp cho mình có thể vừa tiết kiệm cưỡng bức vào giá trị căn nhà cũng như là vừa có thể có tiền để đi đầu tư những phương án khác cho lợi nhuận cao hơn. Nếu như các bạn vay tiền để mua nhà cho thuê, ngoài những cái lợi ích của việc mua nhà để ở, các bạn còn có thể có được một nguồn thu nhập từ việc thuê nhà và nguồn thu nhập đó sẽ giúp các bạn tích lũy được tài sản nhanh hơn. Ví dụ cuối cùng đó là nếu như các bạn vay để đầu tư kinh doanh hay là vay để mua một phương tiện giúp các bạn tạo ra thu nhập thì đó cũng không phải là nợ xấu. Tất nhiên là nó còn phụ thuộc vào lợi nhuận từ việc kinh doanh cũng như lợi nhuận từ nguồn thu nhập thêm của các bạn. Nếu như mà lợi nhuận từ việc kinh doanh thấp hơn so với lãi suất của ngân hàng thì các bạn không nên vay. Vậy nợ xấu là gì? Đây là những khoản mà các bạn vay để dùng chi tiêu mua sắm, chi tiêu những thứ mà không tạo ra thu nhập cho các bạn. 5 thứ mà được coi như là nợ xấu đó là vay không có kế hoạch hay là vay tín chấp lãi cao. Thứ hai là dùng thẻ tín dụng mất kiểm soát, trả chậm. Thứ ba đó là các bạn vay để mua sắm hàng xa xỉ, giảm giá trị theo thời gian. Thứ tư đó là vay mua sắm ô tô mà không sử dụng để tạo ra tiền. Đây là một khoản vay xấu bởi vì theo thời gian giá trị chiếc xe đó giảm đi và bạn cũng phải trả một phần lớn số tiền lãi. Đó là số tiền mất đi của bạn. Và cuối cùng đó là vay mua trả góp lãi cao, ví dụ như tivi, tủ lạnh. Đây là những khoản vay không cần thiết và nó cũng sẽ không tạo ra giá trị cho các bạn. Vậy trước khi mà các bạn vay một khoản nào đó, hãy trả lời 3 câu hỏi sau để giúp các bạn có thể đánh giá được xem là các bạn nên vay hay không. Thứ nhất, khoản vay đó có giúp mình tạo ra giá trị không? Ví dụ như có giúp mình tăng thu nhập hay là giúp mình mua một tài sản mà tăng giá trị theo thời gian hay là giúp mình mở rộng cơ hội nghề nghiệp. Nếu câu trả lời là chưa chắc hoặc là không, các bạn nên cân nhắc không nên vay khoản tiền đó. Điều thứ hai mà các bạn cần phải hỏi bản thân đó là liệu khoản vay đó có ảnh hưởng đến những chi tiêu thiết yếu của bạn không?
Chi tiêu thiết yếu ở đây như là ăn ở, những chi phí mà để duy trì cuộc sống hiện tại của bạn. Nếu như các bạn phải giảm tiền ăn hay là cắt tiền thuê nhà để có thể trả những khoản vay đó thì đó là dấu hiệu mà các bạn đang vay quá khả năng của các bạn. Các bạn không nên vay số tiền đó. Và câu hỏi thứ ba, nếu như mọi thứ không diễn ra theo kế hoạch như là bạn bị mất việc hay là đầu tư thua lỗ thì các bạn có phương án dự phòng không? Thường thì các bạn nên có một quỹ dự phòng ít nhất từ 3 đến 6 tháng chi phí sinh sống của các bạn. Nếu như các bạn không có khoản dự phòng đó thì các bạn nên cân nhắc việc các bạn có nên đi vay hay không, vì nó sẽ là một rủi ro rất cao đối với tài chính của các bạn. Nói tóm lại, việc sử dụng nợ không hoàn toàn xấu. Nếu như các bạn sử dụng nợ một cách thông minh thì nó sẽ giúp các bạn đi nhanh hơn trên con đường tự do tài chính của các bạn. Vậy các bạn hiện tại đang có những khoản nợ nào? Các bạn đang quản lý nợ của mình như thế nào? Hãy bình luận bên dưới để mình biết nhé. Nếu như các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.